chú mà lẩu cá đấy lẩu cá chút mấy hay làm chút thím tọ lên mấy hay làm chút thím tọ đủ lại chưa rồi thím quý sủi hun lại nè mà hay làm chưa cái này nè múc cọp mấy số làm số lại à giờ mà bốc lắm đây quá mà còn tập puột cho này dâu có sang làm chú lại anh đeo rồi hay làm chú thím bút còn mà rồi còn lật trần real te là nghiệm ô coi mà chuan real là đồn nè real te dar phải là ngã số cái mà cả là ngã này số môi tây po làm glove môi tây po môi tây thôi thím bút tỏ má em motor te po thunder trek nè nó bể đó cắn là ngâm trò lầu mấy thình khí nè nó còn bể mét khu quân giar khu còn thằng tây khuนั้นเส้งเราอะอันเส้งเรางดตะคูอันเจ็บวยแม่กันนี่เจ็บวยตะกันนี่คูcòn thằng tênนี่อันออฟฟิศthằng tênเนี่ยใครไอ้เตียงจวนเจดันนี่อัตราอันนี้อาจารย์จูเราคัลวัดถือน่ะรัวเลยคือเตรินายรังเห็นเราคัลไม่ถือน่ะจูวางจวนวันเผาแต่ฮีเส้งวัดทิ้งตัวนี่ตัวน่ะช่วยนำแค่เจียงตกขบตัวร่างยังเรื่องมุกมาถึงอะไรเห็มอันสู้เลยเห็มพอตัวเสอะไรจู่เร่เราตัวร่างยัง